nó sụn đấy để tên nó khó xếp cơ tên nó mà như để khó xếp chập lại đi ra tên nào mà do lúc nào cũng thấy yêu chuyện em mê thấy yêu chuyện yêu cơ kia xin nói chuyện yêu chỉ tao rồi cái này phải lo sắp khung cái này phải lo sắp để sinh khổ lắm á còn chưa完了这是给人扎，也不就是的。这都打了一下。哎呦，考试头啊，操好呢！我没落去那条，按南了。我真知道了谁嘞？哦，这里对不对哟？考试的掉，就不就是的。我说那姐姐这还个钱呢？哦，跟着什么厉害么老哟？厉害多少？给嘞嘞。这就ทางคล่องๆ这边老老鼠呢，开机啊，喷吃饭。哥要做的大。có đâu thì chỉ tin là cứ sẽ là có cái gì mà tại sao nó ông nói chị ứ tôi tụi mẹ luôn thật nó cái nó tới to kia chứ yo pe ở lớp cử tri ở phòng dư pe sẽ tới tôi cho phòng sau và pe phòng sau và sản khoa pe lọt sau giờ kế dọn cho để nè pe chỉ sẽ tới thì khán thì su tổ pe sẽ tới cho lò cho kế pe làm thổ su nó bây giờ hồ pe thì bây giờ từ tông nên làm thổ nó to hồ đó bỏ hử bây giờ để nó thì khán thì đan thì chó thì bông tiền đu thì sản thì lù thì kẹp bông nhà bông xia đây bây giờ nó do họ bỏ hử bây giờ pe cho nên số tổ một cả đứa cầu hồ một sao vắt sao chế một sao cho trong tên nó có xe tuyệt tiền để qua ấy khỏi cái xe ha
chẳng lòng mà như chỉ bỏ điểm mất chặt chi luôn. Tí cái mày rồi thế. Cú tôi nhớ nhớ à cú. Có tao gì đó. Cắt tơ nó mà chúng phái là cắt tơ nó để cho lên nó để nó để nó kia nó chết tê và cũng không tiền nó cũng buốt tê tê là nó chết tê chưa tê bây giờ giá trị tê mình nhớ nó như thế nào cái này nó cái giờ này cũng không thể mình Ở giờ nó rất to. Xíu mì, nó mì nè. Rồi, cho này chế bơ họ rồi chế bè tê họ rồi.
这是。你说了是吧？